Vì sao càng đọc tin tức bạn càng bi quan? Có một giai đoạn mình có thói quen rất người lớn. Sáng mở mắt là đọc tin tức, trưa lướt thêm vài bài. Tối trước khi ngủ lại cập nhật xem thế giới hôm nay có chuyện gì xảy ra. Nghe khá có trách nhiệm đúng không? Nhưng lạ một chỗ, càng đọc nhiều, mình càng có cảm giác mọi thứ đang tệ đi. Chiến tranh, lừa đảo, khủng hoảng, tai nạn, mở điện thoại lên là thấy. Rồi có một hôm mình tự hỏi, thế giới thật sự đang xấu đi, hay mình chỉ đang cảm thấy như vậy? Nếu bạn từng có cảm giác đó thì bạn không phải người duy nhất thắc mắc điều này đâu. Phần lớn chúng ta tin rằng đọc nhiều tin tức sẽ giúp mình nhìn thế giới chính xác hơn. Nghe rất hợp lý. Có thông tin thì phải hiểu rõ hơn chứ. Nhưng đây là chỗ mọi chuyện bắt đầu thú vị. Tin tức không được thiết kế để phản ánh cuộc sống theo tỷ lệ thật. Tin tức được thiết kế để thu hút sự chú ý. Mà thứ thu hút sự chú ý mạnh nhất của não người từ hàng ngàn năm nay lại là nguy hiểm. Một vụ tai nạn lớn sẽ nổi bật hơn 1 triệu chuyến xe về nhà an toàn. Một vụ lừa đảo sẽ được chia sẻ nhiều hơn hàng triệu giao dịch diễn ra bình thường. Không phải vì báo chí cố tình lừa ai cả. Chỉ là những điều bất thường luôn có giá trị tin tức cao hơn. Các nhà tâm lý học gọi một phần của chuyện này là negative bias, xu hướng bộ não chú ý đến thông tin tiêu cực nhiều hơn thông tin tích cực. Ngày xưa cơ chế này giúp tổ tiên chúng ta sống sót. Người để ý tiếng động lạ trong bụi cây thường có cơ hội sống lâu hơn người bỏ qua nó. Nhưng cái twist nằm ở đây. Não không chỉ chú ý đến điều tiêu cực, nó còn dùng những gì dễ nhớ nhất để đánh giá thực tế. Hiện tượng này được gọi là ability heuristic, nghe hơi học thuật, nhưng ví dụ rất đơn giản. Nếu tuần này bạn xem 20 video về cướp giật, bộ não sẽ bắt đầu cảm thấy cướp giật ở khắp mọi nơi. Không phải vì số vụ tăng đột biến, mà vì những hình ảnh đó đang nằm sẵn trên mặt bàn ký ức của bạn. Thứ dễ nhớ nhất thường được não hiểu nhầm là thứ xảy ra thường xuyên nhất. Đó là lý do có những người sống trong khu phố rất an toàn nhưng luôn cảm thấy bất an. Có những người nghĩ thế giới đang sụp đổ trong khi phần lớn cuộc sống quanh họ vẫn diễn ra bình thường. Trẻ con vẫn đến trường, mọi người vẫn yêu nhau, vẫn đi làm, vẫn lên kế hoạch cho tương lai. Từ lúc hiểu điều này, mình không ngừng đọc tin tức. Mình chỉ bắt đầu đọc chúng với một chút khoảng cách. Một bài báo không phải là bức tranh toàn cảnh. Nó chỉ là một mảnh ghép được phóng to lên đủ để mình chú ý. À ra là vậy. Có lẽ đôi khi thứ làm mình bi quan không phải thế giới ngoài kia, mà là phiên bản thế giới mà bộ não đang dựng lên từ những gì nó nhớ rõ nhất. Mình tò mò thật đấy, sau khi lướt tin tức quá nhiều, bạn thường cảm thấy được cập nhật hơn hay cảm thấy lo lắng hơn? Hãy chia sẻ thử ở phần bình luận xem sao.